Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Phần mềm kép VRAM đã được mình cập nhật lên một phiên bản mới. Trong video này, mình xin gửi đến chi tiết các bạn những cập nhật mới đó. Hy vọng rằng những cập nhật mới này sẽ hỗ trợ tốt hơn nữa cho các bạn trong quá trình sửa chữa. Có 3 cập nhật lớn và 2 cập nhật nhỏ ở trong phiên bản mới này. Mình xin đi vào phần cập nhật lớn đầu tiên. Phần cập nhật lớn đầu tiên đó chính là phần cập nhật liên quan đến dòng 40 và 50 series. Mà cụ thể ở đây đó chính là phần test ép sung từng kênh VRAM. Ở các phiên bản trước thì phần test ép sung từng kênh VRAM chỉ được tích hợp vào phần cho VGA 16, 20 và 30 series. Phần test ép sung từng kênh VRAM này thực sự là một tính năng khá là hữu ích để test VRAM khi mà VRAM bị lỗi. Thì mình sẽ quay trở lại các menu của các phiên bản trước để các bạn có thể thấy rằng chúng ta sẽ nhấn 6 để vào từng kênh VRAM. Chúng ta sẽ chỉ cần nhấn 1A, 2A, 3A để chúng ta test các kênh VRAM tương ứng như test kênh A, kênh B, kênh C. Còn đối với mục mới này thì nó sẽ có gì khác nha các bạn nha. Chúng ta sẽ nhấn 4 để vào phần 40 series. Chúng ta nhấn 6 để vào phần test ép sung từng kênh VRAM. Khi mà chúng ta nhấn 6 thì nó sẽ có giao diện gọn gàng như thế này thôi. Bây giờ nếu như chúng ta muốn test kênh A thì chúng ta sẽ nhấn A. Sau đó chúng ta sẽ test các bài test mà chúng ta muốn. Thông thường khi mà test VRAM chúng ta sẽ test 242 hoặc test 355. Các bạn có thể test bất kỳ các bài test nào mà các bạn muốn. Sau khi chọn được bài test rồi chúng ta sẽ chọn được thông số ép sung. Thông thường chúng ta sẽ ép sung nó lên một tí để nó ra nhanh nỗi hơn. Thì chúng ta có thể nhấn phần trăm ép sung. Nếu mà chúng ta muốn ép sung 5% thì chúng ta nhấn 105. Nếu chúng ta muốn ép sung 10% thì chúng ta sẽ nhấn 110. Sau khi chúng ta nhấn thông số ép sung xong thì chúng ta sẽ tiếp đến thông số là thông số vòng lặp. Chúng ta có thể muốn nó chạy lặp đi lặp lại 2 lần hoặc chạy lặp đi lặp lại 5 lần. Rồi chúng ta sẽ nhấn Enter. Chúng ta nhấn Enter và chúng ta đợi một lúc để nó thiết lập thông số và nó sẽ chạy. Chúng ta đợi một chút để nó chạy. Đấy. Thì nó sẽ báo fail hoặc là pass. Nếu mà nó báo pass thì chúng ta có thể ép sung cao lên một chút nữa. Hoặc nếu mà báo fail thì chúng ta có thể nhấn V để xem log. Trong tùy chọn nhấn V xem log thì chúng ta có thể nhấn phím lên, mũi tên lên xuống hoặc phím page up, page out để chúng ta lật trang cho nó nhanh. Chúng ta cũng có thể nhấn Q để thoát ra ngoài. Đơn giản như vậy thôi. Nếu mà chúng ta có thể test kênh B 242 hoặc một thông số nào đó mà chúng ta có thể cho nó chạy. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Ở các menu trước thì mình thấy rằng mình làm như vậy thì nó có thể nó hơi rắc rối một tí. Cho nên là mình quyết định mình thử cái phần nó gọn gàng như này hơn để xem nó có nhanh hơn không. Có nghĩa là thử nghiệm. Nếu mà các bạn phản hồi lại rằng các bạn thích phiên bản cũ hơn thì mình sẽ sửa nó theo phiên bản cũ. Còn nếu các bạn phản hồi là cái phần mới này trông nó gọn gàng hơn và nhanh hơn thì mình sẽ sửa nó theo phiên bản mới này. Đó. Chúng ta có thể dòng 50 series thì nó cũng giống như thế thôi. Cũng giống hệt như vậy thôi. Không khác gì cả. Thế thì phần test từng kênh VRAM này thực sự nó rất hữu ích các bạn ạ. Nó đặc biệt hữu ích cho các VGA mà nó vẫn nhận driver. Nó lâu nó mới bị lỗi. Hoặc nó chạy các tác vụ lặng thì nó mới bị lỗi. Cái phần test ép sung từng kênh VRAM này thực sự mình thấy cá nhân mình nhận định rằng nó khá hữu ích. Cách đây khoảng 2 hôm thì mình có cùng với một bạn khách hàng người Trung Quốc. Bạn ấy có một chiếc VGA dòng 50 series mà cụ thể là 5090. Bạn ấy báo rằng nó chạy tác vụ AI nó chỉ chạy được khoảng 30 phút thôi.
là nó tự động nó văng driver ra. Mà bạn ấy cũng đã test các bài test bình thường rồi mà nó không lỗi, nó không báo lỗi gì. Bạn ấy cũng test nhiều các phần mềm trên Windows rồi nhưng nó cũng không báo lỗi gì. Sau đó bạn ấy liên hệ với mình và mình đã cùng với nhóm của bạn ấy test ép sung từng kênh VRAM. Ép sung nó lên 128% các bạn ạ. Mình nhớ là tần số nó lên đến gần 18.000 MHz. Và khi mà lên đến gần 128% đó thì nó đã phát hiện được ra lỗi kênh C và bạn ấy phản hồi rằng là bạn ấy đã thành công rồi, đã đi thay rồi và thành công rồi. Và sau khi thành công thì rất may là bạn ấy cũng đã tặng cho mình một bộ phần mềm mới liên quan đến test VGA của nhà sản xuất NVIDIA các bạn ạ. Thì mình sẽ bật mí cái phần mềm đó ở video sau. Thì đây là phần cập nhật đầu tiên, đó chính là phần cập nhật test ép sung từng kênh VRAM cho dòng 40 và 50 series. Thì phần này nó chỉ như vậy thôi. Phần cập nhật lớn thứ hai đó chính là phần cập nhật liên quan đến laptop. Phần cập nhật liên quan đến laptop thì như thế nào? Chúng ta hãy cùng đi vào chi tiết. Thì chúng ta có thể để ý là phần cập nhật test laptop đó chính là phần thứ nhất ở trên màn hình đây. Đó chính là phần tự động test laptop auto test. Chúng ta sẽ chỉ cần nhấn phím 1 là nó sẽ tự động làm mọi thứ các bạn. Chúng ta không cần phải làm gì hết. Chúng ta sẽ chỉ cần đợi cho nó báo kết quả là pass hoặc fail thôi. Chiếc laptop mà mình đang sử dụng ở đây không có cạc rời cho nên nó sẽ không báo gì cả. Cho nên mình sẽ sử dụng hai video mà khách hàng của mình đã gửi cho mình để làm ví dụ cho các bạn dễ hiểu nhé. Rồi các bạn đợi mình một xíu để mình mở lên. Khi mà các bạn nhấn 1 thì nó sẽ ra một màn hình như thế này. Nó sẽ tự động nó phát hiện được VGA trong laptop của bạn là mẫu gì. Thứ hai, nó sẽ tự động tìm đến thư mục chứa phần mềm mát hoặc mod phù hợp nhất. Như các bạn biết rằng phần mềm phù hợp nhất cho dòng 30 series đó chính là phần mềm phiên bản 455. Sau khi nó tìm được chính xác phiên bản phần mềm phù hợp rồi, nó sẽ cài đặt cấu hình phù hợp nhất và bài test phù hợp nhất dành cho chiếc card trên chiếc laptop đó. Thì mình xin giải thích thế này. Như các bạn đã biết thì không giống như ở trên PC, tất cả các dòng VGA trên PC đều được chạy max băng thông là 16x. Thế nhưng trên laptop thì nó lại khác. Trên laptop, nhà sản xuất được phân chia ra dòng là các dòng laptop gaming, laptop light gaming hoặc laptop văn phòng. Thì laptop gaming có thể nó sẽ chạy full băng thông là 16x. Nhưng các dòng laptop light gaming hoặc các dòng laptop văn phòng thì nó lại chỉ chạy ở mức băng thông là x8 hoặc x4 để cho nó tiết kiệm điện thôi. Chính vì vậy nếu như chúng ta sử dụng các bài test cho dòng laptop mà chạy max băng thông là 16x trên các dòng laptop chỉ chạy x8 hoặc x4 thôi thì chắc chắn rằng chiếc laptop chạy x8, x4 nó sẽ không thể chạy nổi. Hoặc nếu như chúng ta sử dụng các bài test trên chiếc laptop chỉ chạy x8 mà cho các laptop chạy full băng thông x16 thì chắc chắn rằng các bài test đó nó sẽ không hiệu quả. Trên chiếc laptop này thì nó báo pass. Nó báo pass thì có nghĩa rằng chúng ta có thể ở đâu đó tin tưởng khoảng 90% rằng mọi thứ liên quan đến VGA trên chiếc laptop này là ok và chúng ta có thể ra quyết định là mua hoặc là đàm phán với giá khách hàng. Rồi chúng ta có thể qua một phần đó là phần mà nó sẽ báo fail thì nó sẽ báo như thế nào.
Rồi thì chúng ta có thể thấy ở trên đây chiếc laptop mà khách hàng gửi đây đang sử dụng là chiếc card màn hình là 4060. Nó sẽ tự động tìm phần mềm là phiên bản phần mềm là 520. Chiếc laptop này cũng được chạy ở mức băng thông là X8 và nó sẽ cài đặt cấu hình như thế này. Khi nó báo là lỗi VRAM, nó phát hiện được lỗi VRAM như thế này, chúng ta có thể nhấn V để nó xem log. Chúng ta sẽ có thể xem log xem nó có báo chi tiết là lỗi ở kênh VRAM nào, hoặc là nếu như mà giả sử nó không báo lỗi ở kênh VRAM nào thì chúng ta có thể quay trở lại các menu 2, 3, 4, 5 ở đây để chúng ta sử dụng các công cụ mạnh hơn là test ép xung từng kênh VRAM để chúng ta phát hiện chi tiết lỗi. Vậy thì mục đích cho cái phần cập nhật tự động test laptop này là gì? Khi mà mình phân phối phần mềm thì mình có nhận được một vài yêu cầu của một vài khách hàng. Họ nói rằng họ không phải là khách hàng sửa chữa, mà họ chỉ là khách hàng chuyên về buôn bán laptop thôi. Họ chỉ cần một phần mềm nào đó test được laptop là chiếc VGA trên laptop đấy có tốt hay là không, để họ ra quyết định là mua hoặc là không mua thôi. Có nghĩa là phần mềm nó báo pass thì họ ra quyết định họ mua, phần mềm nó báo fail thì họ sẽ đàm phán với người bán rằng chiếc laptop này nó có lỗi ở phần này để họ có thể là giảm giá cho họ. Nó chỉ đơn giản vậy thôi. Đấy, thì phần mềm này nó rất là hữu ích. Nó cũng hữu ích với các bạn sửa chữa. Đó chính là khi mà các bạn sửa chữa xong thì các bạn đâu đó các bạn sẽ test qua một lần. Phần tự động test này nếu mà nó báo pass thì quá trình sửa chữa của chúng ta đã hoàn thành. Thế thôi. Đấy thì phần này mục đích chính là mình làm là như vậy. Mình xin giới thiệu qua nữa mà mình sẽ suýt nữa quên. Thì trong phần tự động test laptop này các bạn ạ, mình có tích hợp vào trong cái phần này khoảng 500 mẫu laptop với đủ các dòng từ dòng 40 series trở xuống, 500 mẫu các laptop các bạn nhé. Khi mà phần mềm nó phát hiện được chính xác mẫu laptop của các bạn là mẫu laptop gì, mà cái mẫu laptop đó nằm trong 500 các mẫu laptop đó, thì nó sẽ phân bổ chính xác 100% các bài test phù hợp nhất. Thì các bài test này là các bài test được mình lấy từ một xưởng chuyên sản xuất laptop mà họ đã đồng ý chia sẻ ra. Và các bài test này nó không giống nhau ở các dòng VGA. Mình có thể cho các bạn xem ví dụ một bài test. Ví dụ một bài test để các bạn có thể thấy rằng bài test nó như thế nào. Thì thông thường khi mà chúng ta test VRAM, chúng ta sẽ chỉ sử dụng một dòng lệnh rất là ngắn thôi, đâu đó 1-2 đến từ khoảng 4-5 lệnh là chúng ta đã có thể test được VRAM rồi. Tuy nhiên khi test laptop của nhà máy chuyên sản xuất mà họ kiểm tra để xuất xưởng thì họ không thể sử dụng các phần mềm ở trên Windows họ test được, mà họ sẽ phải test các phần mềm chuyên dụng của họ và test những dòng lệnh của họ làm sao để cho nó test vừa test hiệu năng và vừa test VRAM luôn. Có nghĩa là họ sẽ vừa test VRAM vừa test GPU luôn. Thì ở đây là mình đang demo một lệnh test trong rất nhiều các lệnh test. Mà các lệnh test nó không giống nhau các bạn. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy một lệnh test khá dài lắm. Đấy, mình chỉ demo là một cái lệnh test nó dài như thế này. Nó test nó dài lắm. Đấy. Các bạn thấy rằng là chúng ta có thể tạm thời yên tâm. Các lệnh test này thì mình không nghĩ ra, mà mình lấy từ xin giới thiệu lại là mình lấy từ một có thể nói rằng đó là một xưởng sản xuất laptop mà họ dùng cái phần mềm đó để họ test laptop của họ trước khi xuất xưởng. Đấy.
Các bài test đó rất dài và nó rất lâu. Rồi, đó là chính là phần thứ hai cho phần test laptop. Phần cập nhật lớn cuối cùng đó chính là cũng là phần cập nhật liên quan đến laptop. Thì phần cập nhật cuối cùng đó là phần cập nhật thứ ba này, chúng ta sẽ cần phải reset lại thì nó mới vào được. Chúng ta hãy đợi một chút. Phần cập nhật thứ ba nó là phần cập nhật liên quan đến laptop Quark có VGA Quark Pro các bạn ạ. Chúng ta sẽ chọn phần cuối cùng này để vào phần cập nhật liên quan đến VGA Quark Pro cho laptop. Ta đợi một chút. Khi mà chúng ta chọn cái phần cuối cùng đó thì nó sẽ vào một cái menu như thế này. Menu này chính là menu dành cho dòng GTX 10 series. VGA GTX 10 series là 1050, 1060 hoặc 1080 đấy chứ các bạn. Nhưng trong video này mình sẽ không đi sâu vào phần GTX 10 series mà mình sẽ tập trung vào phần Quark Pro. Khi mà chúng ta vào thì chúng ta sẽ nhấn 8 để chúng ta vào menu của phần Quark Pro. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy rằng có 5 dòng Quark Pro được hiển thị ở đây. Đó là tùy chọn từ 1 đến 5. Đó chính là dòng P, dòng K, dòng M, dòng P và dòng G. Dòng cuối cùng đó là dòng GTX. Dòng GTX nó chính là dòng GTX 4000 và 5000 và 6000 đấy các bạn ạ. Thế thì rất đơn giản thôi. Nếu như các bạn đang sử dụng dòng GP1000, các bạn nhấn 1. Các bạn muốn test qua phần DG test thì các bạn nhấn phím A để nó chạy test qua một loạt. Đấy, xem nó báo như thế nào. Nếu như các bạn không muốn test DG, các bạn có thể test riêng memory thì nó sẽ chạy mát thôi. Các bạn nhấn M. Sau khi các bạn nhấn M thì các bạn nó báo pass thì các bạn bỏ qua. Nếu mà báo fail thì các bạn nhấn Enter để nó sẽ tự động tìm cái file log để nó sẽ xem sâu ra cho các bạn xem nó đang lỗi ở file nào. Ở đây thì nó rất chi tiết thôi. Không khó, các bạn chỉ cần nhìn làm theo là các bạn thấy thôi. Đấy, các bạn chỉ cần nhấn A hoặc là nhấn M thôi, chỉ hai tùy chọn nhấn A hoặc nhấn M. Đấy. Rất đơn giản vậy thôi. Rồi. Thế thì mình xin giới thiệu qua một chút về cái dòng Quark Pro này. Đó chính là khi mà mình xây dựng menu dành cho laptop Quark Pro ấy thì mình gặp phải một chút vấn đề. Đó chính là một chút khó khăn. Đó chính là mình không có các laptop mà có các VGA đó. Cho nên là mình sẽ phải làm mò. Tuy nhiên làm mò thì nó rất khó ở cái đó chính là nó có thể lỗi. Sau khi mà mình suy nghĩ là mình đã quyết định là mình sẽ lấy một phần đã được cậu chia sẻ công khai về phần Quark Pro ở trên mạng cách đây 8 năm là năm 2018 của một tác giả tên là Pat Chang. Bạn ấy đã công khai phần Quark Pro của bạn đó năm 2018. Tuy nhiên phiên bản đó không hỗ trợ laptop và nếu như sử dụng ở trên hệ thống của mình nó sẽ bị lỗi, cho nên là mình sẽ cần phải chỉnh lại một chút để cho nó, thứ nhất là nó có thể chạy ở trên laptop, thứ hai là nó có thể chạy được trên hệ thống của mình. Đấy là mình chia sẻ qua, đó chính là cái phần Quark Pro này là mình chỉ chỉnh sửa lại của một tác giả tên là Pat Chang năm 2018 đã được chia sẻ công khai, và từ năm 2018 cho đến giờ là tác giả đó
không ra một phiên bản cập nhật mới nào nữa. Đó. Đấy. Thế thôi. Thì khi mà phiên bản đó được chia sẻ công khai thì không vì nó không hỗ trợ laptop cho nên là mình bắt buộc là mình sẽ phải sửa lại một chút để cho nó chạy ở trên laptop. Và cái quan trọng nhất đó chính là khi mà bạn ấy công khai ở trên mạng như vậy đó thì có nghĩa là bạn ấy đã nghiên cứu về phần Quadro rồi, có nghĩa là nó đã chạy rất tốt ở trên dòng Quadro trên PC rồi, cho nên là mình sẽ không cần phải quá quan tâm rằng nó có thể chạy được không, mà mình chỉ cần quan tâm rằng mình sửa làm sao để nó chạy ở trên laptop thôi. Đó, chỉ đơn giản vậy thôi. Đó là 3 cập nhật lớn. Bây giờ mình sẽ giới thiệu qua đó chính là hai cập nhật nhỏ. Hai cập nhật nhỏ thì nó liên quan đến hệ thống thôi các bạn ạ. Trong các phiên bản cũ thì một số khách hàng của mình có phản hồi lại rằng khi mà test ấy thì phần mềm nó báo là bị thiếu bộ nhớ. Vì mình đã trong phiên bản cũ mình đã làm cho bộ nhớ nó đầy lên, cho nên ở phiên bản cũ phải phiên bản mới này mình xem nên có cái gì không cần thiết là mình xóa nó đi, mình làm chống nó đi để nó có nhiều không gian hơn, bộ nhớ hơn để cho phần test nó hoạt động hiệu quả hơn. Về phần cập nhật nhỏ thứ hai đó là phần liên quan đến driver mod. Sau khi mà mình tìm hiểu hệ thống Tililoop của nhà sản xuất Nvidia ấy, thì mình nhận thấy rằng hiện tại phiên bản Tililoop mới nhất họ sử dụng driver mod là 4.3.2. Cho nên mình đã quyết định là mình sẽ sử dụng driver mod 4.3.2 trên hệ thống của mình. Thì cái phiên bản driver mod này được chia sẻ công khai thôi. Theo như mình tìm hiểu ấy, thì driver mod mới thì nó sẽ hỗ trợ tốt hơn. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy rằng nó đang là phiên bản là driver mod là 4.3.2. Ở các phiên bản cũ là nó là 4.22 hoặc 4. Bao nhiêu đó, nhưng không phải là 4.3.2. Trên đây là toàn bộ những cập nhật mới trong phiên bản phần mềm của mình. Hy vọng rằng tất cả những cập nhật đó sẽ là rất là hữu ích, hoặc chí ít là nó sẽ giúp đỡ cho các bạn tốt hơn trong quá trình sửa chữa của bạn. Cuối cùng, cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu như các bạn có nhu cầu về phần mềm, hãy liên hệ với mình. Cảm ơn các bạn.